Okay, so a new thing I like to do, I call iPad or iPhone. Who has iPad or iPhone at home? Yeah, iPad, iPhone? Yeah, cool. So call app, tên là Procreate, Procreate. Tên là $5. It's like Procreate app, it's like $5. So now what I do, Procreate on the iPad and iPhone, Procreate, it's like $5, right? So now, và remix, you know, like remixing, và làm hình. Thì nó có một cái app ở trên iPad đó, hoặc là iPhone nó gọi là Procreate, thì cái app đó phải $5 hơn đâu đó 100.000. Thì nếu mà bạn muốn làm muốn cho cái bố cục nó sinh động hơn đó, thì mình dùng những cái phần mềm vẽ hoặc là thiết kế nè để mình tạo ra những cái bố cục giống như. So once again, go back and go forward, back forward, back forward, back forward, back forward, and forward. So I use this picture and then I turn for this, right? So what I want to say is now the way I think about so I can ask, why do you like photography? Tại sao anh thích nhiếp ảnh? Vì nó là đam mê của em. Because it's passion. Who else likes photography? The thing I like most in photography that we can show the way in everyone and the thing around us in different ways. Oh, nice. We can see it in different aspects. He's in Vietnamese too? That was good. Yeah. Also Vietnamese? Yeah, em nghĩ là có thể mình show những cái hình ảnh, những cái khía cạnh khác nhau trong cuộc sống bằng những cái góc nhìn khác nhau. So I think the photography of photography and street photography, the reason why I love it so much is khi Eric nhà và xem YouTube và xem Netflix rất là buồn và chán, nhưng khi chụp ảnh đường phố vui hơn. So whenever I go to the streets, I'm just happier. Street photography just makes me happier. So people ask, why do you do photography or street photography? It just makes me happy. Thì cái nhiếp ảnh đường phố đó với anh Eric, thì khi mà mình bước xuống đường mình đi chụp thì giống như mình đang chơi đùa thôi, mình đang tự tạo ra niềm vui cho mình. Next. Vietnamese, but I'm so grateful I met Ha, so I was able to learn how to jam zaw and just shoot the shit with Ha. So Dice out next. So Eric rất là nổi tiếng internet. Eric là số một nổi tiếng internet chụp ảnh đường phố. I think I'm number one most famous for street photography on the internet. I think, right? Nhưng Eric rất là nghiện Facebook và Instagram. Tại vì Eric muốn có thêm pick. So a long time ago, I was so addicted to Facebook and Instagram, like a drug, because I wanted more likes and followers. Hồi trước Eric nghiện xài Facebook tại vì thích có nhiều lượt like và followers. Okay, là ai nghiện dùng Facebook và Instagram? Don't ai? Có ai nghiện xài? Yeah. Okay, không sao. No problem. It's natural, right? So khi Eric nhỏ, Eric muốn 100, and then someone else has like a million likes, so it never ends. Anh Eric có lúc nghĩ là 100 lượt like là vui rồi, nhưng mà thấy anh Hà có 1.000 và thậm chí có người khác thấy có được 1 triệu lượt like thì mình rất là ham cái chuyện đó. So I'll give you a crazy idea. Actually, 5 years ago, I actually delete my Instagram. I had 60,000 followers. I delete. Có một năm trước anh Eric có 6.000 follower, nhưng mà anh quyết định là anh xóa tài khoản. So number one tip, if you want to improve your photography, just make your own website or blog. Thì mình chỉ đơn giản là mình đừng có phụ thuộc vô cái mạng xã hội nữa, thì mình hãy tạo ra cái trang web của riêng mình và blogs. Và khi muốn nổi tiếng nhiều hơn, tốt nhất là phụ giúp các nhiếp ảnh gia. So the best way to become more famous photographer is not promote yourself, but actually help promote other photographers. So for example, I'm so happy I met Ha and helped share his photography because it brought Vietnam street photography to the world. So the best way you could become more famous, ironically, is actually helping other people become more famous. Thì cái cách mà anh Rick nghĩ đó là cách tốt nhất để mình trở nên nổi tiếng là mình hãy giới thiệu nhiều nhiếp ảnh gia khác, mình sẽ cho thế giới thì mình sẽ trở. It depends. Okay, so one strategy I have
is people say, oh, tại sao chụp ảnh? Why did you take my picture? Say, oh, đây là người du lịch Hàn Quốc. So if somebody asks you, why do you take my picture? You say, oh, I'm just Korean tourist. No, but then actually the best thing I would recommend, when you take a picture of somebody, you explain tại sao chụp. Why did I take the picture? Say, oh, because you're doing this, that. It looks such a beautiful moment and I want to capture it. Thì anh Rick có một cái chiêu là giả bộ làm người du khách du lịch, nhưng mà thì mình cứ từ từ mình trình bày với người ta là bạn đang làm cái này đẹp quá, thích thú quá thì tôi biết vậy thôi. And also, if you want to find more inspiration to make photos, just go travel. Actually, Vietnam is great. Most of my best street photos are actually in Hanoi. Thì cứ đi du lịch nhiều lên mọi người. Yeah. Thì cái tấm hình này chụp ở Hà Nội, Eric. Yeah. So if you look at this picture, how does it make you feel? Bạn cảm thấy như thế nào về tấm hình này? Thấy nó làm sao? Thấy người đàn ông cô đơn. You saw a lonely guy. How does this make your photo make you feel? If you look at the picture, how does it make you feel? Creepy. Hơi sợ. How does the photo make you feel? I think it is a mixture of feelings. The man in the black, and he looks so lonely and alone, and even the flowers around him, they are beautiful, but it is overshadowed by his loneliness. That is my kind of feeling. No translate? Oh, so ít buồn nhưng đã bị khó hóa đẹp hơn. So actually a good way to make a good photo is you want to contrast sadness and beauty. Sadness and beauty. Mình muốn tạo ra cái sự khác biệt của cái sự tách bạch giữa cái nỗi buồn và cái vẻ đẹp. So if you watch a movie, a good movie has a happy thing and also sad thing. Một bộ phim á, giống như một bộ phim thôi. Have a flash, you could just buy a small flash and experiment. You just think of it like science experiment. Thì nếu mà mình có cái máy chụp hình của mình nó có cái flash card thì mình cứ bật lên mình xài để mình có những cái tấm hình giống vậy, còn không thì mình mua cái flash nhỏ nhỏ mình gắn lên nó xuống. And also a very simple suggestion I have with your camera. Không zoom raw, only use JPEG. Eric zoom small JPEG. Yeah, không zoom raw, và zoom filter. So on Ricoh GR3, GR2, 3X, Fujifilm, Lumix, blah blah, just use the film simulation. The photos actually look more beautiful. Thì anh Eric không có thích xài ảnh RAW, thì cứ xài cái ảnh JPEG mà cái loại nhỏ thôi, và ép thêm mấy cái bộ giả lập màu để cho cái tấm hình nó theo ý mình ngay tại cái. And then the best settings, no one will tell you this. P mode is professional. P. Chế độ P là professional chứ không phải program nha mọi người. Real professionals use P mode. P mode is auto ISO, auto aperture, auto shutter speed, also auto ISO. So my theory is just use P. Actually, I'm not joking. I actually use only P mode. Keep all the settings simple and just focus on the composition. Cái chế độ program cho mọi người chưa biết thì cả ba cái thông số khẩu tốc ISO đều auto hết, thì mình nó tự chạy hết rồi, mình không cần phải lo lắng gì cái đó. Cái việc còn lại mình chỉ để ý là bố cục mà thôi. And it's actually really interesting because even Steve McCurry, you know, the famous Nikon photographer who shot the Afghan girl, he just uses P mode. Cái ông Steve McCurry, cái ông mà chụp cái cô gái Afghanistan đó, thì ông cũng nếu bên huyền thoại luôn cũng chỉ dùng cái chế độ B đó thôi. Okay, so khi Eric nhỏ, Eric rất là muốn người thích hình của. Or taken on the streets. That's it. Chụp hình đường phố là hình chụp trên đường phố. But can you shoot a street photo in the beach? Mình có chụp hình đường phố trên bãi biển được mọi người. Can you shoot it in the mall? Có chụp trong trung tâm thương mại được không? Trung tâm thương mại. Yes, no? Yes. Airport? Sân bay? Yes, no? Chuviet has bathroom? Trong phòng tắm bên hạ. Only if he has pants, right? So with street photography, just keep an open mind, and to me, honestly, almost anything could be street photography. Cái gì cũng có thể là chụp ảnh đường phố được.
So don't think, is this street photography, is it not street photography? Just think, do I have a feeling in my heart when I look at the photo? Thì đừng có quá phân biệt cái nhiếp ảnh như vậy. Thì quan trọng là cái cảm xúc của mình khi mà mình chụp và mình xem lại cái bức hình. So đây là vợ của Eric, tên là Cindy. Cindy là nam em của Eric. This is my trước là bạn gái và bé vợ. So even sometimes what I do, I encourage, if you have a boyfriend, girlfriend, marriage partner, whatever, use them as a model to practice your street photography concept. Thì nếu mà mình có bạn trai, bạn gái thì mình cứ tận dụng đó là người mẫu của mình nha mọi người. But then people say, that's not street photography. Mấy nhiều mọi người. Bé tên gì? Mia. Mia? Oh, nice. Who here is an adult who feels like a child? Có ai ở đây là người lớn nhưng mà nghĩ mình là con nít không? Giơ tay. Yeah, good job. So child's mind is a very good concept in photography. Just give your 2-year-old kid camera. Like ever since my son was born, 6 months, I give him my camera. He likes to take pictures. Thì cứ coi như mình làm cái đó đi. Thì anh ấy có em bé 6 tháng rồi. Cái hồi mà nó 6 tháng thì cứ đưa máy chụp ảnh cho em bé cứ. So the best way to be a good photographer is to shoot like a baby. Thì mình cứ khám phá tìm tòi như là một đứa trẻ thôi. Also kind of similar to hat, Eric take two layers, but photographing kids is so good too. I recommend because they're so pure. Thì cái tấm hình của anh có rất là nhiều layer, là cái tầng lớp xa gần thì cái pure. If you're happy with whatever he said. Không phải là làm nhiều tiền. Không phải là làm nhiều tiền. Not making a lot of money. Not becoming really famous. Có nổi tiếng. Or having lots of followers and likes. Follow, yeah, likes. So I'll tell you honestly, my feeling is I became so famous in the top. It actually, I became a little bit sad and depressed. Khi mà mình cảm thấy khi mà anh Eric trở nên nổi tiếng rồi đó, thì cũng có thể là hơi bị buồn và mất cái động lực. Because I felt like there was no more opportunity to progress and keep. How does this make you feel? Mọi người cảm thấy nếu mà để cái tay lên trên mặt giống vậy thì thấy sao? Cảm xúc như thế nào? Khi mà để tay lên mặt thì cảm thấy là nó không bị trống trải, gần gũi. Fulfill. Mình sẽ cảm thấy an toàn. Feel safe. So another way is when you're analyzing other people's photos, if you see a hand gesture in someone else's photos, just imitate the hand gesture and you could get a better emotional feeling of the photo. Thì mình cứ So when you see a picture, then they have a hand gesture, you do the same hand gesture to feel the emotion. Thì mình cứ làm cái hành động giống như vậy để mình thấy một cái bức ảnh giống như vậy, mình cứ làm nháy theo cái động tác đó thì để mình cảm nhận sâu hơn về cái cảm xúc đó. So I here, I take cam. Who here likes ice cream? Ai thích ăn kem Ice không? cream? Ăn cà lem. Yeah. So you make ice cream, right? Tuk, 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 tuk. What is the little red thing on top? Cái tròn đỏ ở trên của cái kem là gì? The cherry on top. So another concept in English is to make a great photo, look for the small cherry on top. Nhìn cái cherry on top là cái trái anh đào ở trên mình chỉ nhìn cái trái anh đào trên cái đỉnh của cái kem thôi. So for me, it's this little guy in the background. Đối với anh Eric, cái cherry on top của tấm hình này là cái ông nhỏ ở trong đó. So even when I'm looking at Has photos, always look at the background and the edges to see what's the cherry on top. Thì nếu mà mọi người để ý hình của anh Hà thì cứ nhìn cái phần mà ở phía background, phía xa thì nó có những cái chi tiết nhỏ thì đó là những cái mà nó thú vị. Okay, so maybe how you come here. Come here. No, you come. Oh, nói tiếng Việt đi. Oh, công sở.
Oh, come here, come here, Tấm come hình này here. nó phản ánh vấn đề gì, vấn đề xã hội gì? So what do you think I'm trying to say about Vietnam society? What do you think? Em nhờ anh phục vụ anh trả lời nha anh. So smart, so smart. Okay, Em nhìn cái tấm hình thì thấy cái chị ở trong hình buồn, còn cái chị ở trên hình là vui, kiểu nó tạo ra cái sự tương phản. There's a contrast of the sad girl and the happy girls in the graphic Cho design. anh thêm một người, anh Hiền đấy. Sinh viên. Em nghĩ là tâm trạng rất là buồn, cuối tháng trả góp sắp tới. No money at the end of the month. So my suggestion for us, who here likes to go to the mall? Có ai đi trung tâm thương mại không? Nhiều không? Like Saigon Center, Crescent Mall. Yeah, I actually love the mall. Anh Eric rất là thích đi trung tâm thương mại. So I would suggest if you're in Vietnam, it's really hot or raining, do mall street photography. Nếu mà ở Việt Nam mưa nhiều quá thì mình cứ đi vô mall chụp ảnh đường phố mọi người. And what I think is so unique and great about Vietnam, the middle class, upper middle class, the economics is developing really rapidly. Thì cái sự tăng trưởng của kinh tế nó phát triển rất là nhanh. Yeah, tại vì 5 năm trước Eric đi Việt Nam, not that many people who had iPhone Pro now, everyone has it. 5 năm trước thì anh Eric thấy rất là ít người xài iPhone, nhưng mà bây giờ thì rất là nhiều người xài. So my suggestion for you Vietnamese people photographing Vietnamese street photography, to make some sort of photos that has a social commentary critique about the new